Có một đêm, tôi được sư phụ bảo hộ và thoát khỏi nguy hiểm. Nhưng khi về tới nhà, điều đầu tiên tôi làm không phải là cảm tạ sư phụ, mà là không dám nhìn lên ảnh sư phụ. Không phải vì tôi không tin, mà vì tôi biết mình lúc đó đang giả với danh hiệu học viên Đại Pháp. Tôi từng nghĩ tu luyện là vượt qua các khổ nạn bên ngoài. Sau này tôi mới biết, thứ khó vượt qua nhất là cái phần dơ bẩn, ích kỷ và giả thiện mà mình luôn giấu rất kỹ ở bên trong. Video này không phải để kể chuyện thần kỳ. Tôi chỉ muốn kể lại vài khoảnh khắc mà tôi đã nhìn thấy bản thân mình thật sự là ai. Nếu bạn từng tu luyện, nhưng trong lòng vẫn đầy mâu thuẫn, đầy những suy nghĩ không dám nói ra, thì câu chuyện này có thể là của tôi và bạn. Tôi không kể về ánh sáng trước. Tôi kể về những phần tối nhất của mình. Những thứ mà tôi đã cố giấu đi, ngay cả khi đang tu luyện. Từ nhỏ tôi đã là một người rất kỳ lạ. Người khác còn nhỏ thì thích đông vui, thích chơi đùa. Còn tôi, thường hay ngồi một mình. Có những chiều tan học, tôi đứng ngoài sân nhìn nắng xuống mà trong lòng trống rỗng đến khó hiểu. Tôi không hiểu sống để làm gì. Tôi nhìn người lớn đi làm, kiếm tiền, lo nhà cửa, hơn thua nhau từng chút một, rồi cuối cùng cũng già đi. Sau đó thì sao? Và họ sẽ chết. Chỉ vậy thôi sao? Có những đêm tôi nằm nhìn trần nhà đến gần sáng. Trong đầu cứ lặp đi lặp lại một câu hỏi. Nếu cuối cùng ai cũng thành cát bụi, thì sống để làm gì? Tôi từng rất sợ cảm giác đó. Một kiểu cô độc không nói thành lời được. Nó giống như mình đang bị nhốt giữa biển người. Nhưng không ai thật sự hiểu mình đang thiếu điều gì. Lớn lên, tôi bắt đầu đi chùa, đi núi, tìm đủ mọi thứ liên quan đến tu hành, kể cả các môn về khí công và nhân điện. Hễ nghe ở đâu có tượng Phật linh thiêng là tôi đi. Tôi quỳ lạy rất thành tâm. Nhưng nếu nói thật lòng, thì cái tâm lúc đó của tôi không hề thuần tịnh. Tôi cầu cho thần Phật bảo hộ mình, cầu được khai mở con mắt thứ ba, cầu cho mình được thoát khỏi khổ đau trong đời. Tôi muốn được cứu, nhưng lại không thật sự muốn buông bỏ bản thân mình. Những ngày đó, tôi nhìn thì giống người có tín ngưỡng, nhưng trong lòng vẫn đầy bất an. Càng tìm, tôi càng trống rỗng. Cho đến một ngày năm đó, có người nói với tôi rằng, Pháp Luân Đại Pháp là Phật Pháp. Chỉ một câu thôi, nhưng lạ lắm. Tôi nhớ lúc đó, trong người mình như có luồng hơi nóng chạy dọc từ ngực lên cổ. Da gà nổi lên. Tôi không biết phải giải thích sao. Chỉ là trong khoảnh khắc đó, tôi có cảm giác mình đã tìm thứ này rất lâu rồi. Ngày hôm sau tôi tìm đọc sách, và đó là lần đầu tiên trong đời tôi cảm thấy có thứ thật sự chạm được vào tận sâu bên trong mình. Nó không giống như bị kích động, mà là một cảm giác như người sắp chết đuối, cuối cùng cũng chạm được vào bờ. Nhưng càng tu, tôi càng phát hiện mình không hề tốt như mình đã tưởng. Bề ngoài tôi nhẹ giọng hơn, biết nhẫn hơn, biết nghĩ cho người khác hơn. Nhưng có những thứ rất sâu bên trong vẫn còn nguyên. Tâm vẫn còn háo danh. Tâm vẫn còn muốn mình được công nhận. Trong tâm thích người khác nhìn mình bằng ánh mắt đặc biệt. Nhưng đó chỉ là phần bắt đầu. Cái mà tôi không ngờ tới là tu luyện không phải là bước vào ánh sáng ngay lập tức, mà là tôi được kéo ra ngoài ánh sáng. Từng phần một. Trong đó có những phần tối mà tôi không muốn nhìn, và những phần tối tôi chưa thấy được. Sau khi tu luyện, tôi biết mình phải bỏ chấp trước, nhưng trong đời sống tôi vẫn thích mặc đẹp, thích đồ có thương hiệu, thích ánh nhìn của người khác.
Có những lúc đứng trước gương khi ra ngoài, tôi chỉnh từng nếp áo, rồi trong đầu vang lên một câu hỏi: đây là cái gì? Điều gì khiến tôi vẫn còn quá nhiều chấp trước thế này? Tôi biết, nhưng tôi vẫn làm. Không phải tôi không hiểu, mà là tôi không muốn bỏ. Nhiều khi tôi nói về điều thiện, nhưng trong lòng vẫn hay phán xét người khác. Tôi nói phải nghĩ cho người khác, nhưng khi người thân làm tôi khó chịu, tôi vẫn bực. Có lần, người nhà tôi nổi nóng, tôi ngồi im, bên ngoài im, nhưng bên trong là một cơn sóng. Tại sao lại nói như vậy? Rõ ràng mình đúng mà. Tôi không cãi, nhưng trong đầu tôi cãi rất nhiều. Tôi vẫn nghĩ mình đúng. Tôi chỉ chọn cách im lặng để giữ hình ảnh mình là người tu. Tối hôm đó, con tôi đi học về. Nó chạy vào rất vui. Nó khoe được cô giáo tặng một cuốn sổ vì ngoan. Rồi nó ôm cuốn sổ đưa cho tôi. Tôi cầm cuốn sổ rất lâu. Một cuốn sổ học sinh rất bình thường thôi. Bìa hơi cứng. Mùi giấy mới. Nhưng không hiểu sao lúc đó, tôi lại có một cái gì đó nhói đau trong mình. Tôi chợt hiểu. Có khi điều khiến một người được cứu không phải vì người đó hoàn hảo, mà vì người đó còn biết đau khi nhìn thấy còn cái xấu ở trong con người của mình. Tôi từng nghĩ tu luyện là làm điều lớn lao. Sau này tôi mới hiểu. Có khi chỉ là trong một ý niệm nhỏ. Mình dám thành thật với chính mình hay không? Mình có dám thừa nhận rằng đúng, tôi vẫn còn tâm đó hay không? Hay mình tiếp tục che lại bằng vẻ ngoài đạo mạo? Nhiều năm trước tôi cứ nghĩ chỉ cần làm nhiều việc là tốt. Nhưng sau này tôi thấy, nếu nội tâm không thay đổi tốt, thì làm bao nhiêu việc thì cái tôi vẫn còn nguyên ở đó. Nó chỉ là đổi cách nó tồn tại mà thôi. Tôi để ý bây giờ rất nhiều người sống giống tôi ngày xưa. Bên ngoài thì cố tỏ ra mạnh mẽ, tích cực, hiểu đạo lý, nhưng bên trong rất mệt, rất cô độc. Có người nghiện được người khác công nhận, có người nghiện cái cảm giác là mình đúng, có người sống cả đời chỉ để người khác ngưỡng mộ, nhưng càng cố lấp đầy thì càng trống rỗng. Mạng xã hội khiến người ta quen với việc xây một phiên bản đẹp của bản thân, đẹp đến mức chính mình cũng tin đó là thật, cho đến một ngày gặp chuyện, mới biết mình yếu tới mức nào. Tôi đã từng như vậy. Tôi từng nghĩ mình đang sống rất có chiều sâu, nhưng thật ra, tôi chỉ đang cố chạy trốn cảm giác trống rỗng bên trong. Điều đáng sợ nhất không phải nghèo tiền, mà là nghèo ở nội tâm, đến đổi không có chỗ để quay về. Bây giờ nhìn lại, tôi biết ơn những lần mình vấp ngã. Vì nếu không có những khoảnh khắc đó, có lẽ tôi sẽ mãi tưởng mình rất tốt. Con người dễ tự lừa mình lắm. Nhất là khi người khác khen mình tốt. Nhưng tu luyện thật sự là lúc không có ai nhìn mình vẫn dám đối diện với từng ý niệm tốt hoặc xấu của bản thân. Bạn có nghĩ vậy không? Có những đêm tôi học Pháp xong rồi ngồi im rất lâu. Không nghĩ gì cả. Chỉ thấy lòng mình dần nhẹ xuống. Kiểu nhẹ mà tiền bạc, ăn ngon hay được khen cũng không có được. Tôi không còn muốn chạy đi tìm cảm giác đặc biệt nữa. Không còn quá muốn chứng minh mình hiểu nhiều hay tu tốt nữa. Tôi chỉ thấy, nếu hôm nay mình bớt ích kỷ hơn hôm qua một chút, bớt nóng hơn một chút, bớt giả hơn một chút, thì đó đã là điều rất quý rồi. Có lẽ điều khó nhất trong tu luyện, không phải chịu khổ, mà là nhìn thấy rõ bản thân mình, và không bỏ cuộc với chính mình, dám nhìn thẳng vào bản thân mình, và sống tỉnh thức theo chân thiện nhẫn. Mỗi giờ, mỗi ngày, tôi vẫn đang tiếp tục đi trên con đường Đại Pháp.
Con đường đã cho tôi biết về mục đích sống của mình, cho tôi thấy được chính mình trong thời kỳ chính pháp này. Cảm ơn bạn đã xem video. Bạn có thể chia sẻ câu chuyện của bạn ở phần bình luận. Trân trọng cảm ơn.